em bỗng là em bỗng ngoan, chăm chỉ việc nhà giúp mẹ nấu cơm, kết sân giăng cỏ lau nhà trông em cho mẹ. Mẹ yên tâm, mẹ em đi chợ đường xa, em ra em ngóng em trông mẹ về. Mẹ em tăng tàu sớm khuya, dọi rằng việc nước đảm đương việc